Chào mừng anh em quay trở lại đến với series N8N thực chiến nhé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em sử dụng cái endpoint là lấy toàn bộ video của bên doing này. Thì đối với endpoint này anh em có thể là áp dụng bằng những cái cách như là có thể là lấy toàn bộ video mà không phải của một cái kênh mà anh em cho là nó phù hợp với cái việc xây kênh của anh em, hoặc là mọi người có thể là lấy một cái kênh video mới nhất của cái kênh doing này và nó sẽ tự động nó sẽ đăng lên luôn. Thì ở những cái video trước ấy thì anh em có thể xem lại đối với những cái video trước ở trên trang YouTube là revitapi.com. Mình đã làm những cái video tương tự như là tải toàn bộ video của TikTok này, hoặc là crawl toàn bộ kênh của TikTok này. Sau đấy mọi người có thể tự động này đăng clone ra thành clone và edit ra đăng bài lên các nền tảng như là Facebook Reel, hoặc là YouTube, hoặc là TikTok hoặc Instagram. Hoặc là mọi người có thể là lấy toàn bộ những cái kênh TikTok đấy, kênh doing đấy, và mọi người có thể tự động cho nó dịch lại và mọi người đăng bài nữa cũng được mọi nhé. Hoặc là lấy những cái video TikTok đây, video TikTok mới nhất. Thì đây là những cái video mình đã hướng dẫn ở trước rồi, anh em mà không hiểu thì anh em có thể xem lại. Thì quay trở lại đến với video ngày hôm nay, series N8N thực chiến ngày hôm nay ấy, thì mình sẽ hướng dẫn cho anh em sử dụng cái endpoint này nhé. Thì đầu tiên ấy, để sử dụng được cái này thì anh em truy cập giúp mình vào cái trang là revitapi.com. Đấy, thì ở trong cái trang này mình đang có ba cái module là module AI module đấy, là AI audio, AI automation và AI dubbing. AI Dubbing nó là một cái phần mềm dịch video nhé mọi người nhé, dịch và lồng tiếng video sang tiếng Việt. Thì phần mềm này mình đang phát triển thêm. Mọi người có thể đã áp dụng được rồi ấy nhá. Thì mọi người xem lại cái video mới nhất này, dịch và lồng tiếng này, thì quý vị mình có chia sẻ và hướng dẫn cách sử dụng rồi. Bây giờ mình đang hướng dẫn thêm và đang update thêm một vài tính năng nữa, thì anh em có thể là chờ đợi hoặc là có thể là dùng thử đối với cái AI Dubbing này nhá. Text to speech thì mình đã giới thiệu ở những video trước rồi. Đây là rất là đơn giản thôi, mọi người nhập văn bản và chuyển đổi thành giọng nói thế là xong. Quay trở lại đối với N8N ấy thì mọi người có thể tham khảo cái bảng giá là 79.000, 179.000 và 279.000. Mọi người đăng ký đăng nhập như bình thường, mỗi người sẽ có một cái sub domain riêng bằng tên của mọi người, hoặc là mọi người đăng ký bằng sub domain của ai đấy cũng được mọi nhá. Sau đấy anh em mở tài khoản N8N của anh em ra. Đấy. Ở đây mọi người đăng ký đăng nhập rồi nhá. Sau đấy mọi người tạo giúp mình một workflow mới này. Ở những video trước ấy mình có hướng dẫn anh em rồi là để bắt đầu một cái workflow mọi người cần có một trigger. Thì cách đơn giản nhất là mọi người sử dụng cái trigger menu này. Ở đây hôm nay mình sẽ giới thiệu cho mọi người cái trigger là schedule nhá. Schedule tức là mọi người có thể đặt lịch đấy ạ. Đây, mọi người đặt lịch giúp mình là ví dụ như là một ngày một lần, hoặc là 1 phút một lần đấy, 5 phút một lần, hoặc là 1 tuần một lần. Mọi người có thể đặt một lần, một ngày một tuần chẳng hạn. Để cho một ngày một lần nó sẽ chạy cái trigger, chạy cái workflow này và nó sẽ tự động quét nhé. Tiếp tục mình cần có một cái nốt HTTP. Đây mọi người thể xem ở đây nhé. Đọc toàn bộ phần doc này, có bản tiếng Anh, có bản tiếng Việt, mọi sáng hoặc tối như nào đấy mọi người tùy mọi người nhá. Thì mọi người đọc toàn bộ cái phần hướng dẫn này với giá thành là 35 credit trên một lần yêu cầu. Đấy, thì anh em copy toàn bộ cái phần CIL này. Đây, mình đã có một cái CIL mẫu ở đây rồi, mọi người chỉ cần ấn vào đây copy. Quay trở lại đối với N8N ấy thì anh em chọn giúp mình là một nốt là HTTP. Và anh em ấn vào cái phần import CIL, đấy, import vào đây. Thì ở đây mình có một cái set user ID rồi. Đấy. Cái method ở đây là post này, URL này, là API page doing user download đấy. Cái set ID ở đây chính là cái set ID này. Mọi người vào giúp mình cái trang là doing này. Doing user cách chéo. Đấy, đây chính là cái set ID của, đây là cái toàn bộ cái page của kênh doing mọi người nhé. Ở bên TikTok ấy, ở bên TikTok thì nó giao diện nó sẽ khác và cái đường link nó sẽ khác, ở bên doing thì giao diện nó sẽ khác. Thì đây chính là toàn bộ cái phần set ID. Mọi người mà có thể kiểm tra ấy, mọi người thấy là vào một trang là doing này, một cái trang video nào đấy, mọi người vào trong đấy. Và mọi người ấn vào cái phần đăng nhập ở đây, cái phần biểu tượng này. Ấn vào đây. Đấy, thì ấn vào biểu tượng thì đây là toàn bộ cái page của họ nhé, cái trang của họ. Thì đây mọi người thể thấy này. Sau cái phần user ấy, đấy cái phần from ấy, thì đây chính là cái set ID, set user ID của mọi người cần đấy. Thì ở đây mình đã có cái trang này, ví dụ cái trang này đây có sẵn rồi. Những bạn gái trẻ xinh đẹp đây thì anh em có thể là copy cái set user ID này, hoặc là mọi người thể tự tìm kiếm theo đúng ngành nghề mọi người nhá. Thì đối với những kênh mà anh em có thể là làm về buôn bán về dân dụng này, về đồ gia dụng ấy, hay là buôn bán hoặc là xây những kênh mà bên doing mà có thể là dịch tự động luôn đấy, mọi người thể là tự động cào dữ liệu mới nhất và mọi người dịch luôn. Thì đây chính là một trong những cái tác dụng của cái endpoint download doing này mọi nhé. Ví dụ nhá, bên này cái kênh này chẳng hạn, kênh này họ đang bán giấy ăn chẳng hạn đúng không? Đây cho nó to lên.
thì đây chính là cái họ đang bán giấy ăn, thì mọi người tự động copy cái video này mới nhất về và mọi người sẽ dịch ra và mọi người đăng lên các nền tảng khác và mọi người gắn link giỏ hàng làm affiliate của anh em. Thì đây là những cái tác dụng của cái endpoint này nhé. Sau đấy này, quay trở lại đối với workflow mình đang sử dụng, đang làm đây, mọi người tìm giúp mình là cái XAPI key. Cái XAPI key này ấy, thì mọi người quay trở lại cái trang là revitapi.com, ở đây mọi người đăng ký đăng nhập như bình thường ở đây mọi người nhé. Rất là đơn giản thôi, đăng ký đăng nhập với bằng Gmail ấy. Thì mỗi mail hiện tại đang có là 100 credit miễn phí. Anh em ấn vào phần setting nhá. Đấy, mọi người copy toàn bộ cái API của mọi người vào đây, ấn copy, đây chính là cái API của key của mình chẳng hạn, mọi người copy cái này. Sau đấy quay trở lại đối với N8N, anh em paste cái phần này vào. Thì đây là một cách nhá, đây là một cách để bật header lên. Ở video trước mình có hướng dẫn anh cách thứ hai, hôm nay mình sẽ nhắc lại nhá. Anh em tắt cái phần header này đi. Anh em chọn ở phần Authent này này. Chọn cái thứ ba, chọn header. Đấy, và ấn create new creditor này, ấn ở đây là XAPI key. Sau đấy anh em paste cái phần API key anh em vào này, đặt tên ở đây là Revit chẳng hạn. Đấy, thì sau đấy anh lưu lại, thế là xong. Ở đây mình có rồi, mình không lưu nữa. Đấy, mọi người thấy chưa? Thì đây chính là toàn bộ những cái nốt này nhá. Mọi người đã có hình như này, xong rồi mọi người ấn execute là tự động nó sẽ download toàn bộ trá ra cho mọi người. Mình để dễ độ schema cho dễ nhìn nhá. Thì đây chính là cái link doing này, mọi người có thể thấy nhá. Đấy, thì đây này mọi người thể thấy nhá, cái link này là cái link mới nhất của họ này, link mới nhất của họ này. Bây giờ mình quay trở lại đối với cái link doing này xem có đúng hay không. Mình ấn vào trong này, thì đấy mọi người thấy không, cái video này chính là cái video mới nhất này. Còn ba cái video này là ba cái video game nhá, ba cái video game, nên là mình sẽ không lấy ba video game này. Đây là cái video mới nhất này, mọi người có thể thấy không. Bây giờ mình sẽ thử đối với cái endpoint khác chẳng hạn. Thì đây chính là cái endpoint khi nãy mình đã hướng dẫn và anh em làm giá dụng ấy, thì mọi người copy toàn bộ cái phần này. Đấy, mọi người thay cái phần set ID này thôi. Mọi người thay cái endpoint này vào cái set user ID vào trong đây nhá. Anh em ấn execute này. Đợi một lát nó sẽ trả cho mọi người rất là nhiều cái ID này và một cái link video đây. Anh em có thể xem. Đấy, đây chính là cái video mới nhất của họ chẳng hạn. Đấy. Sau đấy nhá, mình bắt đầu mình đã có 20 cái video này rồi đúng không? Mọi người thể thấy không? Đấy, đếm là đến được 20 video. Anh em sử dụng giúp mình một cái nốt là nốt speed out. Đấy, mọi người kéo cái phần awesome ID này vào, phần video này vào này. Đây, mọi người kéo cái phần video này vào nhé. XQ này. Đấy, thì nó sẽ trả cho mọi người 2 item. Anh em để ý nhá, phần này là một item. Đấy, sau qua cái nốt speed out ấy, nó sẽ trả cho mọi người 20 item. Sau đấy nhá, anh em sử dụng giúp mình một cái nốt là nốt loop. Đấy, loop này là nó sẽ chạy từng item một. Thì ở video trước mình có hướng dẫn rồi, anh em có thể xem lại cái phần video download toàn bộ kênh này, video series N8N thực chiến đấy. Thì mình sẽ không nói lại lần nữa nhá. Thì bây giờ mình sẽ quay trở lại này. Đối với cái workflow đấy trước mình đã có hướng dẫn rồi đấy. Đây. Mọi người copy toàn bộ cái này. Đấy, anh em copy cái này. Ở trong đây mình đã có cái sheet này chẳng hạn. Đấy, thì bắt đầu là mình sẽ execute thử đi. Mình sẽ execute thử nhá. Thì nó sẽ chạy ra cho mọi người một cái đường link này. Cái link video này ấy, thì mọi người có thể là kéo toàn bộ cái video URL này, hoặc là mọi người có thể thêm một cái code, mọi người ấn vào cái phần này, thêm một cái code ở trong đây. Thì đây chính là cái mình đang sử dụng đây. Mọi người hôm trước mọi người nhớ không? Mình có thêm một cái code ở đây nữa, ví dụ như là link share chẳng hạn. Đây, link share, mọi người có thể kéo cái link share này vào. Đây nhá, mọi người execute này. Đấy, nó sẽ tự động nó sẽ download hai cái này vào đây. Mọi người thể thấy không? Mình sẽ xóa để tách cái này ra, xóa cái này đi nhá. Đây các video đây, đây là cái đường link mà nó đã download này. Và đây là cái đường link share, nó sẽ import vào trong update vào trong cái phần Google Sheet đấy. Từ vào đây rồi mọi người có thể tạo thêm một cái nốt nữa là mọi người có thể là HTTP. Anh em kéo cái đường link này vào. Đấy, để chuyển ra một định dạng là binary mọi người nhé. Nói chung là có rất là nhiều cách và tùy theo cho anh em sử dụng. Đấy, nó sẽ trả cho anh em một cái định dạng là binary này, dạng data nhé. Sau đấy anh em upload cái đường này, link này lên driver. Đấy, mọi người có thể là upload được file này. Trả dạng data, mọi người đặt tên nhé. Ví dụ mọi người thể đặt tên nhá. Thì ví dụ ở đây ấy, anh em có thể là kéo cái đường awesome ID này vào và anh em đặt cái tên là .mb4 chẳng hạn. Đấy, đặt tên này như nào anh em đặt tên nhá. Và mọi người đặt một cái folder ấy, mình để folder đăng bài đi. Thì đây chính là mọi người là
lấy này toàn bộ những cái video ở bên doing và mọi người up lên driver đấy, và mọi người từng ngày mọi người xử lý về edit hoặc là như thế nào đấy, một là edit thủ công, hai là edit tự động cũng được mọi nhá. Thì đây nó là đã update cái file này, cái đây cái Awesome ID ấy, đặt tên là như này rồi, và nó đã update driver cho anh em nhé, nó đã update rồi. Thì nó lúc hết như này, lấy 20 item thì mọi người lại tiếp tục, mọi người lại loop tiếp giúp mình đấy. Quay trở lại đối với phần doc này, mọi người thấy đây, lấy trang tiếp theo mọi người dùng Macroso, mọi người copy đúng cái này cho mình đấy, lại giúp mình tạo một HTTP request import CIL đấy. Ở phần này mình sẽ xóa header đi nhá, và mình sẽ chọn cái phương pháp thứ hai khi nãy mình có hướng dẫn anh em đấy ạ, header này, chọn Revit API này. Và cái nốt này anh em nó nối với đường nào? Đây, mọi người nối với cái sau cái nốt này nhá. Đây, cái phần set ID ấy là mọi người kéo cái set user ID này vào. Đấy, macro của anh em ấy là mọi người kéo xuống toàn cuối video ấy. Cuối cái phần kết quả mọi người thấy này, macro mọi người kéo phần này vào và mọi người ấn execute giúp mình. Thì ở đây nó đã loát được 20 video rồi, thì tiếp tục ở đây nữa nó lại loát 20 video tiếp theo cho đến khi nào ấy anh em test, cho đến khi nào cái phần has more bằng full đấy là còn nữa không ấy, đấy là đang còn nữa nhá, thì nó đang còn mắc cơ sổ ấy, còn nữa không ấy, đến khi nào bằng full thì là đã hết video rồi. Đấy là lúc đấy là em dừng lại, đấy là cách mà crawl toàn bộ kênh nhé mọi người nhé, crawl toàn bộ kênh hoặc là crawl toàn bộ video của một kênh. Anh em lại tiếp tục này, lại import cái này vào là speed out, anh em lại speed out đấy, và bắt đầu lại update lên tương tự. Và ví dụ đây là mọi người cứ copy cái này ra đấy, cứ copy và nối nó lại đấy. Đây là một trong những cách nhá, đây là một trong những cách mà mình hướng dẫn là mọi người lấy toàn bộ hoặc crawl toàn bộ của một cái kênh doing. Nó cũng tương tự với cái video mình đã làm ở trước đấy, mọi người thể xem lại này, crawl toàn bộ video của bên TikTok đấy. Hôm nay mình đã làm cho mọi người một cái endpoint này rồi, anh em có thể tham khảo hoặc là anh em có thể là đọc phần doc hoặc là xem hướng dẫn. Đây là một cách mọi người nhá. Đến cách thứ hai này thì mọi người xem lại giúp mình cái video là re-up video mới nhất của bên con TikTok mọi nhá. Xem lại video này thì workflow trước mình đã có làm rồi ấy, bây giờ mình sẽ không làm lại nữa. Ở video trước mình đã làm rồi đúng không? Bây giờ mình chỉ việc copy toàn bộ cái này thôi. Anh em làm rất là nhanh thôi. Vậy mình khi mà anh em làm nhiều ấy, anh em mà làm nhiều ấy thì có những cái mà có một cơ sở rồi ấy thì anh cứ việc copy lại thôi, mà không phải làm đi làm lại nhiều lần đấy, đúng không? Thì bây giờ mình sẽ lấy lại cái set user ID của bên này nhá, copy này, đây mình paste cái set user ID vào trong đây rồi nhá. Thì mọi người nhớ ở những video trước mình đã có nói rồi ấy, thì là khi chạy qua thì sẽ nó tính ở trạng thái là chờ đăng nhá. Mình sẽ execute từng thứ một cho anh em này. Đầu tiên là get opaque này, mọi người nhớ để một là để trạng thái chờ đăng, hai là mọi người có thể là thêm cái phần này đấy, thêm phần trạng thái ở đây là trạng thái chờ đăng chẳng hạn. Đây mình sẽ copy này, chờ đăng, execute này. Đấy, mọi người sẽ thấy nó ra chỉ có một item là trạng thái chờ đăng thôi. Đây mọi người thấy mình đang để một trạng thái thôi mà. Sau đấy bây giờ mình sẽ không cần nút loop này vào nữa. Hoặc là anh em có thể là để nút loop cũng được nhá. Thôi mình để nút loop đi, tại vì là nhiều khi mà anh em dùng nhiều kênh ấy. Loop này, tại vì đây chỉ có một item. Sau đấy mọi người lại copy toàn bộ cái phần nốt mình vừa mới làm ở đây ấy. Đây cái nốt này chẳng hạn, đây copy lại rồi đúng không? Thì anh em có thể là lấy này, kéo cái phần set user ID này, đây nó chính là cái kênh cần clone đấy ạ. Anh em ấn execute giúp mình với nhá. Thì đấy, nó vẫn trả ra cho mọi người là một item. Bây giờ mình cần speed out lại quay trở lại cái bài khi nãy là mọi người kéo cái phần video này vào. Đấy, execute là nó sẽ trả cho mọi người 20 item. Sau đấy mọi người sẽ lấy cái item mới nhất, mọi người ấn execute này là mọi người sử dụng cái nốt là nốt limit giúp mình với nhá. Cái nốt limit là cái video mới nhất đây ạ. Sau cái nốt video mới nhất thì mọi người sửa lại cái phần nốt if này nhé. Thì nếu như là cái đây ví dụ nhá, mọi người sử dụng là nốt xe này, xe URL này bằng với cái ID mới nhất ở trong đây rồi ấy. Ở trong đây có ví dụ bây giờ chưa có gì đúng không? Thì nó sẽ là true hoặc false đấy. Thì bây giờ mọi người thấy không? Nó cái link xe này ấy, nó chưa có ở trong file Google Sheet. Đấy thì mọi người là nó trả dạng cái false. Sau đấy mọi người sẽ update cái này lên. ID bài viết mới nhất chính là cái xe link này đây. Xe đi chẳng hạn, hoặc là mọi người thể sử dụng là cái Awesome ID nhé. Đấy, caption video này mọi người thể lấy này, lấy cái phần description này. Đấy không? Tức là mọi người thấy không? Bây giờ nó đã upload cái đường link mới nhất này vào rồi đây.
Và trong file Google Sheet rồi, bây giờ mình sẽ chạy lại nhá. Mọi người ấn này, ấn execute workflow này. Sorry, anh em phải để trạng thái chờ đăng đi. Đây nhá, mình đã để ở trạng thái chờ đăng rồi, nãy mình sửa ở đây trạng thái chờ đăng đấy. Mình execute này. Đấy mọi người thấy không? Tức là ấy, khi nãy nó chưa có cái link share ở đây thì nó sẽ chạy vào trạng thái full. Bây giờ nó đã có rồi thì nó sẽ trả trạng thái true. Đấy. Thì khi mà có cái phần page, cái phần user này ấy, người ta đăng cái video mới nhất thì mình cũng lấy một cái phần limit bài mới nhất. Nếu mà nó trùng rồi thì nó sẽ không lấy lại lần nữa, hoặc là nếu mà nó chưa có trong cái video mới nhất rồi thì nó sẽ lấy cái video đấy và nó sẽ tiếp tục chỉnh sửa, tiếp tục đăng bài, hoặc là tiếp tục đăng edit video rồi đăng bài lên đa nền tảng chỉnh sửa cho anh em luôn nhá. Thì đây chính là một trong hai cái tác dụng mà mọi người có thể xem. Một là lấy toàn bộ video của một kênh doing này, hai là lấy video mới nhất này về nhà mọi người có thể tự động edit này. Xem lại mọi người có thể là anh em có thể xem lại cái phần này. Đấy, xem lại cái phần video là tự động dịch doing. Thì đây là một trong những cái tự động dịch bên video doing này sang bên tiếng Việt và tự động luôn, mọi người thấy dịch đa kênh cũng được. Thì đây chính là cái workflow mà tự động dịch luôn mọi nhá. Tự động dịch thì anh em có thể là copy toàn bộ lại cái phần nốt này. Đấy. Và sau đấy em thay cái phần hẹn giờ ở đây, phần hẹn giờ chạy ấy, là nó sẽ tự động đến ngày đến giờ nó sẽ lấy về và nó sẽ tự động nó dịch và nó sẽ tự động đăng bài luôn, và mọi người không phải làm một cái gì cả. Nếu có video mới thì nó mới lấy, còn nếu không có video mới thì nó sẽ không lấy luôn nhá. Hoặc là nếu mà video mới mà nó trùng với video mọi người đã làm rồi thì nó sẽ không lấy lần nữa. Thì đây là một trong những cách mà mọi người là không phải nhúng tay, không phải làm một cái gì mà cũng không phải đi tìm từng link một. Anh em mà thấy video này hay ấy, thì anh em nhớ chia sẻ nhé. Anh em nhớ ủng hộ mình bằng những cái kênh bằng n8n.revit API ấy, hoặc là anh có thể sử dụng phần này AI Automation hoặc là AI Wrapping nhé. Bên mình đang có những rất là nhiều gói giảm giá ấy, hoặc là có những cái gói mà chương trình affiliate cho anh em có thể tham khảo ở đây mọi nhé. Cảm ơn anh em đã xem video nhé.